Chào các bạn, mình là An đây. Mình vừa chuyển nhà rồi. Và thật ra là mình đã chuyển được gần 3 tháng rồi. Nhưng mà 3 tháng qua có rất là nhiều chuyện diễn ra trong cuộc sống của mình đó. Cho nên là mình biệt tâm trên YouTube luôn. Mình nhận được một vài lời mời hợp tác. Và cũng có rất là nhiều bạn nhắn tin riêng cho mình, thúc mình ra video. Cho nên là mình rất là cảm ơn mọi người. Hôm nay thì mình muốn nói tới mạng xã hội và sự riêng tư. Mình biết là đối với một người có kênh YouTube thì nói tới chuyện mạng xã hội và sự riêng tư nghe có vẻ hơi mâu thuẫn. Nhưng mà khi lập cái kênh này ra, mình không nghĩ là mình sẽ được đến 100 subscriber, chứ đừng nói đến là 1000. Và mình rất là trân trọng cái việc đó là có những bạn yêu quý cái sản phẩm mà mình tạo ra. Bên cạnh đó thì mình cũng đã kết bạn được rất là nhiều bởi vì mình lập cái kênh YouTube này. Và có những người bạn mà đến bây giờ mình vẫn rất là thân và vẫn rất là quý. Nhờ cái kênh YouTube này mà mình còn có người yêu nữa các bạn. Và cái chuyện đó chắc là chuyện của một ngày khác. Cho nên cái điều mà mình muốn nói ở đây đó là cái gì cũng cần cái sự cân bằng hết. Mình không phải là một người bài trừ mạng xã hội, nhưng mà mình cũng không khuyến khích là sử dụng nó quá nhiều. Ở trong xã hội hiện nay thì gần như là tất cả mọi người đều có hai cuộc sống. Cuộc sống online và cuộc sống thật. Hai cuộc sống đó thì không bao giờ giống nhau cả. Và nó cũng không cần phải giống nhau. Ai cũng có những vấn đề riêng. Và những cái vấn đề, những cái khó khăn, những cái việc nhỏ nhỏ trong cái hành trình của bạn á, bạn không cần phải và cũng không nên chia sẻ với tất cả mọi người. Vì thực tế mà nói là không mấy ai quan tâm hết. Những cái điều đó bạn phải học được cách chia sẻ với những người thân quen với bạn nhất, những người mà gần gũi thân mật với bạn nhất. Bởi vì những người đó mới là những người mà nói cho bạn nghe những điều mà bạn cần nghe. Sau cái mối quan hệ nghiêm túc của mình ấy, thì mình có qua lại và tìm hiểu một người. Anh này thì là một cái người sống dựa trên sự công nhận của mọi người ở trên mạng xã hội. Và một ngày là anh ấy phải post tầm ít nhất là 3-4 lần ở trên mạng. Và có một điều mà mình để ý, đó là anh ta rất là hay tỏ vẻ là quan tâm sâu sắc đến những cái vấn đề về xã hội, những vấn đề về chính trị. Nhưng mà khi mà bạn gặp anh ta ngoài đời á, và bạn nói chuyện với anh ta về cái vấn đề đó, thì có vẻ như cái hiểu biết của anh ta nó rất là cạn. Một á, là anh ta sẽ giữ khư cái quan điểm của mình và anh ta sẽ không có muốn có một cái cuộc đối thoại nào hết. Hai á, là anh ta sẽ không biết phải đối đáp với bạn như thế nào khi mà bạn đặt ra một câu hỏi. Và thực ra thì anh ta cũng không quan tâm tới những vấn đề mà anh ta nói là anh ta quan tâm đến thế. Và anh ta chỉ tỏ ra là mình quan tâm để mà gây ấn tượng với những người trên mạng mà thôi. Mình kể câu chuyện này á, là có hai lý do. Thứ nhất á, là bạn đừng có tin quá vào những thứ mà bạn thấy trên mạng. Thứ hai á, là bạn hãy cho phép bản thân mắc lỗi. Và quan trọng là bạn phải học cái bài học đó. Những điều mà bây giờ mình có thể nhìn một cách rất là thấu đáo và rõ ràng á, thì cách đây vài năm thôi mình vẫn còn rất là ngu dại và u mê. Sau lần đó thì mình đã tỉnh táo ra rất là nhiều. Và cái cách mà nhìn nhận con người của mình cũng đã thay đổi. Khi mà bạn quá chú ý và quá tập trung vào cái cuộc sống ở trên mạng của bạn, thì cái cuộc sống thật của bạn nó rất dễ có xu hướng trở nên nghèo nàn. Và những cái chuyến đi chơi của bạn, những cái bữa ăn của bạn nó trở thành một cái công cụ để phô trương, chứ không phải là một cái sự thưởng thức nữa. Khi mình qua Anh á, thì mình có một cái thú đó là đi công viên. Mình rất là hay đi công viên một mình. Và có rất là nhiều chuyện thú vị xảy ra khi mà mình đi công viên một mình. Có một cái lần mình đứng lại ở một cái chỗ, lúc là mình đi Greenwich Park, và mình đứng lại mình ngắm hoa. Hoa rất là đẹp mà mình thực sự là không biết đó là hoa gì hết. Đứng một hồi thì tự nhiên có một cái bác, người Anh lớn tuổi, bác ấy đi lại. Xong rồi bác ấy nói chuyện với mình. Bác ấy hỏi mình là mày thích hoa hả? Rồi mày có biết hoa này hoa gì không? Thì mình bảo là mình không biết. Rồi bác ấy mới nói với mình là hoa này là hoa camellia. Xong rồi bác ấy bảo là ở nhà tao trồng rất là nhiều camellia. Xong rồi bác ấy nói về cái cách trồng camellia. Và cái câu chuyện nó cứ đi tiếp về những loài hoa. Hoặc là có một cái lần nữa, khi mà mình với người yêu của mình lúc này đã quen nhau rồi, đi Manchester chơi, thì lúc đó bọn mình có đứng trước một cái tòa nhà cổ rất là đẹp. Thật ra mình cũng không có nhớ tên của cái tòa nhà đó là cái gì nữa. Nhưng mà bọn mình đang chụp hình cho nhau, là mình chụp hình cho
người yêu mình, xong rồi người yêu mình chụp hình cho mình, xong rồi có một cái bác, cũng là một cái bác người Anh lớn tuổi, bác ấy đi lại và bác ấy hỏi là có muốn tao chụp cho tụi bay không. Bác ấy tự xung phong chụp cho mình, chụp cho hai đứa mình và chụp quá trời luôn. Xong rồi bác ấy đứng lại, bác ấy kể chuyện lịch sử. Bác ấy nói là cái tòa nhà mà tụi bay vừa chụp ấy hồi xưa là nó nằm bên này nè, sau rồi lúc mà thành phố Manchester họ xây cái mall này lên, họ phải dời từng cục gạch để không có mất cái kiến trúc của cái tòa nhà này qua bên đây, để vừa giữ lại được lịch sử mà vừa có cái hiện đại. Những câu chuyện như vậy xảy ra rất nhiều khi mà bạn tập trung vào thời điểm hiện tại. Khi mà bạn đến công viên thì bạn hãy ngắm hoa, khi đến bảo tàng thì hãy ngắm tranh. Bạn không có đến những cái nơi đó để gây ấn tượng với ai hết, mà để quan sát và học hỏi thôi. Mình không biết đây có phải là vấn đề tuổi tác không, nhưng mà càng lớn lên thì mình càng coi trọng cái sự riêng tư của bản thân và coi trọng sự riêng tư của những người xung quanh mình. Mình cũng tránh hỏi người khác những cái câu hỏi quá là riêng tư chỉ vì mình tò mò, và mình chỉ hỏi khi mà mình thật sự quan tâm tới người đó thôi. Có một sự thật là không phải ai lớn lên cũng trưởng thành. Đôi khi bạn sẽ gặp những người cũng có tuổi một chút rồi nhưng mà họ vẫn còn cái kiểu rất là kỳ cục ấy. Ý là họ rất là tọc mạch và họ không có tôn trọng sự riêng tư, thứ nhất là của bản thân họ, thứ hai là của những người xung quanh họ, và vì lý do đó mà họ cũng không có tôn trọng sự riêng tư của bạn. Gần đây thì mình có ở chung với một cặp vợ chồng, họ thì đã move ra rồi, nhưng mà lúc mà họ còn ở đây thì mình hay nói chuyện với chị vợ, tại vì ông chồng thì đi làm suốt ngày. Mình nói chuyện với chị ấy rất là nhiều, và sau khoảng 2 tháng thì mình nhận ra là 95% câu chuyện với mình với chị ấy là đều về chị ấy cả, và 5% còn lại chắc là về thời tiết. Cái vấn đề ở đây không phải là mình ngại nghe người khác nói, mà vấn đề ở đây là tất cả những gì mà chị nói với mình đều là những thông tin rất là tiêu cực. Có 2 chủ đề chính mà chị sẽ nói tới. Thứ nhất là chị sẽ than vãn một cái điều gì đó, thứ hai là khoe khoang một cái điều gì đó. Chị liên tục than vãn, mà than vãn một cách rất là chi tiết và cụ thể về chuyện chồng, chuyện nhà chồng, chuyện đám cưới, chuyện tiền bạc, chuyện... Nói chung là tất cả mọi chuyện trên đời mà bạn có thể nghĩ tới là chị đó sẽ than với mình. Và mình đếm không ít nhất là dưới 5 lần chị ấy liên tục khoe là nhà chị ấy mới mua và đang xây nó rất là đắt tiền, và những cái đồ mà chị ấy mua là đắt tiền lắm, và chị ấy bắt đầu so sánh đồ mà chị ấy mua với đồ mình đang ở trong nhà này. Xong mình lúc đó là mình cảm thấy rất là uneasy, kiểu như uncomfortable. Mình thì không quan tâm chuyện là mình có được nói hay không, vì mình cũng không có nhu cầu để nói về bản thân. Nhưng mà đến một cái lúc mà mình nhận ra được là người ta chỉ dùng mình như một cái kiểu thùng rác cảm xúc để vứt hết những cái cảm xúc tiêu cực vào mình á, thì lúc đó là mình sẽ không muốn nghe nữa. Và để nhận biết là một người có trân trọng cái thời gian và năng lượng mà bạn dành ra cho họ hay không á, thì bạn có thể để ý xem liệu là họ có hiểu biết được, họ có nhận biết được là cái việc họ cần xả một cái chuyện gì đó không đồng nghĩa với chuyện là bạn có nghĩa vụ phải nghe cái chuyện đó hay không. Khi mà bạn đặt câu hỏi, bạn có thể quan sát xem là liệu người đó có muốn giải quyết cái vấn đề đó không, hay là đơn giản là họ chỉ muốn than vãn và họ xem cái chuyện mà bạn nghe, bạn phải nghe họ là cái chuyện đương nhiên. Thời gian và không gian riêng tư là một thứ rất là quan trọng, bởi vì đó là cái lúc mà bạn có thể soi chiếu và hiểu hơn về bản thân mình và những gì đã và đang xảy ra trong cuộc sống của bạn. Và sống riêng tư hơn ấy cũng là một cái lựa chọn, và theo kinh nghiệm của mình thì cái lựa chọn này sẽ giúp cho bạn giảm tải rất là nhiều căng thẳng và lo âu không đáng có. Vậy thôi, cảm ơn các bạn đã xem hết video này. Hẹn gặp lại các bạn trong một thời gian gần thôi, hy vọng thế. He looked at her and then he smiled, picked up a pen and paper and started writing. Probably something about her eyes and how they're always shining.